Xin chào mọi người, lại là Henry đây. Và chúng ta đã cùng nhau đi qua rất là nhiều nội dung ở trong phần cách đánh giá vào dự án GameFi rồi đúng không nào? Chúng ta đã cùng nhau đi qua thế nào là gameplay nè, rồi team dev nè, backer nè, community. Và trong video gần nhất thì Henry đã giới thiệu cho các bạn khá là nhiều nội dung về tokenomics rồi. Thì trong video này sẽ là video cuối cùng thuộc nội dung cách đánh giá một dự án GameFi. Henry sẽ giới thiệu cho các bạn những thành phần còn lại của một tokenomics, cũng như là một cái ví dụ về thế nào gọi là single token và thế nào là dual token. Rồi chúng ta không làm mất thời gian của nhau nữa, bắt đầu học thôi. Và mở đầu cho video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau đến với khái niệm token sale. Token sale là một hình thức huy động vốn ở thị trường thông qua việc mở bán các token của dự án. Các bạn có thể liên tưởng việc này nó giống như việc mà các công ty truyền thống họ huy động vốn cho công ty, cho tập đoàn của họ bằng cách bán cổ phiếu, cổ phần ra thị trường. Thì ở trong các công ty truyền thống thì nó thường có 5 đợt là gồm có pre-seed, seed, Series A, Series B và Series C. Thì ở trong crypto sẽ có khoảng 3 đợt, nó sẽ gồm có là pre-sale, private sale và public sale. Seed sale là đợt mở bán token đầu tiên và sẽ được bán với giá rẻ nhất. Tuy nhiên phần lớn sản phẩm của dự án đều chưa hoàn thiện, do đó các quỹ đầu tư vào trong giai đoạn này thường là những quỹ đầu tư mạo hiểm, chấp nhận rủi ro cao để nhận được lợi nhuận lớn. Tiếp theo là private sale. Đây là vòng bán token cho các quỹ, các nhà đầu tư hay là các tổ chức lớn hơn. Thông thường ở giai đoạn này thì các dự án đã ra mắt sản phẩm và chứng minh được một phần thành tích của mình sau khi gọi vốn ở vòng seed sale. Giá bán có thể cao hơn tùy vào họ đang muốn gọi vốn là bao nhiêu. Và cuối cùng là public sale. Đây là đợt mở bán token dành cho cộng đồng. Các dự án có thể tự trực tiếp huy động vốn là hình thức ICO của những năm 2017 đến 2019, hoặc thông qua các sàn giao dịch, hoặc một bên thứ ba là hình thức IDO của giai đoạn 2020-2021. Các bạn nên nhớ rằng bất kỳ cuộc chơi nào cũng cần phải có sự công bằng. Các bạn đừng có nghĩ là những người nào có thể mua được ở giai đoạn seed sale hay là private sale là sau khi đến vòng public sale họ hoàn toàn có thể đem hết số lượng token của họ đã mua đem ra thị trường xả. No, câu chuyện đó sẽ không xảy ra nha các bạn. Mà thường thì những số lượng token được mua ở những vòng như seed sale và private sale thì đến giai đoạn public sale họ sẽ nhận được đâu đó khoảng 15% trên tổng số lượng họ đã mua mà thôi. Và tiếp theo đó, cái số lượng token đó sẽ bị khóa trong khoảng từ 3 đến 6 tháng. Và số lượng còn lại, ví dụ như ở đây là 85% số lượng token còn lại sẽ được giải ngân từ từ kể từ tháng thứ 4 cho đến tháng thứ 7. Và thậm chí có một số dự án khác thì nó kéo dài hơn như vậy nữa. Thì cái cụ thể thời gian release như thế nào của một tokenomics là hợp lý thì mình sẽ nói cụ thể hơn ở trong cái phần token release ở sau nha. Thì các bạn thấy đó, có nghĩa là không phải ai có cái token mua sớm thì có thể xả được đâu. Bởi vì sao? Bởi vì ai cũng biết một chuyện rằng là khi mà những người mua sớm ở những cái vòng seed sale private và khi vừa ra public một cái mà họ xả hết lượng token của họ thì sẽ làm cho token bị giảm giá, nó sẽ rất là thiệt hại cho dự án. Còn những người nào may mắn trúng được những cái suất, hoặc là những người nào có khả năng mua được những lượng token từ sớm thì cũng phải có một cái thời gian chờ đợi khá thì họ mới có thể thanh khoản được cái số tiền đó được. Ngoài ra còn có một hình thức nữa gọi là fair launch. Đây là hình thức phân phối token cho cộng đồng bằng việc tặng thưởng, airdrop cho những người có đóng góp cho dự án. Một số fair launch project nổi bật có thể kể đến, ví dụ như là Uniswap là Uni, SushiSwap Sushi, Yearn Finance là YFI. Với hình thức phân phối token theo dạng fair launch này thì nó sẽ tránh được cái khuyết điểm của hình thức seed sale, private sale, đó là người chơi sẽ không xả hàng sớm làm giảm giá trị token khi mà vừa ra public sale. Tuy nhiên cái điểm này cũng rất là khó đạt được. Bởi vì sao? Bởi vì những dự án mà muốn làm hình thức fair launch thì nó phải có nguồn lực đủ lớn để họ có thể không cần cái lượng vốn từ cộng đồng từ những vòng seed sale và private sale mà họ vẫn có thể duy trì và phát triển được dự án. Tiếp theo là token release. Thì trong mỗi dự án GameFi, token release là kế hoạch để phân phối lượng token của dự án ra trong thị trường. Thì các bạn có thể thấy là token release và token allocation nó cũng đều là những yếu tố ảnh hưởng đến giá của token, đặc biệt là ảnh hưởng đến động lực hold token của những người đang sở hữu. Thì token allocation là nói về tỷ trọng phân phối lượng token của dự án cho team dev, cho backer, cho cộng đồng, cho tặng thưởng vân vân, đúng không? Thì token release lại là lịch trình, lại là yếu tố thời gian để mà phân phối cái lượng token đó ra cho những đối tượng mà Henry mới vừa kể ở trên. Thì thường á, mỗi cái token release nó chia ra làm rất là nhiều lịch trình, nhưng mà lịch trình nó sẽ có 3 dạng lịch trình như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng nhau đến với những dự án có thời gian release là dưới 1 năm.
Điều này có nghĩa rằng là 100% lượng token của dự án sẽ được trả hết trong vòng thời gian rất là ngắn, chưa đến 1 năm. Điều này thể hiện một điều rằng đội ngũ phát triển của dự án họ không có cam kết đồng hành lâu dài với sản phẩm mà họ tạo ra, và cũng không thể tạo ra nhiều giá trị cho token cũng như là nền tảng mà họ đã xây dựng. Thêm một điều nữa, khi mà lượng token được trả hết nhiều như vậy sẽ gây ra tình trạng lạm phát cũng như là mất giá, và khiến cho dự án của họ cũng như là token của họ mất đi giá trị rất nhiều. Tiếp theo là thời gian release từ 3 cho đến 5 năm. Đây được xem là một khoảng thời gian hợp lý để release 100% token của dự án, bởi vì khoảng thời gian này nó sẽ giúp giữ được động lực phát triển của team phát triển dự án cũng như là động lực giữ token của các holder. Đây là khoảng thời gian mà đa số các dự án blockchain hiện tại trên thị trường để chọn để mà release 100% token của họ, bởi vì sự cân bằng và hợp lý của nó. Và vì tính chất đặc trưng của các dự án GameFi có sự thay đổi khá là nhanh, cho nên khoảng thời gian đa số các dự án được lựa chọn 3 năm là một khoảng thời gian rất là ok để mà release hoàn toàn 100% token của dự án. Tiếp theo chúng ta sẽ cùng nhau nói đến những dự án có thời gian release token từ 5 lên đến 10 năm. Ngoại trừ Bitcoin trên thị trường ra là dự án được nhiều niềm tin nhất từ cộng đồng, thì những dự án có thời gian release token quá dài sẽ làm mất đi động lực của những người holder. Và đặc biệt là trong một thị trường có sự biến động nhanh và mạnh như crypto, thì liên tục có những dự án bị đào thải và những dự án tiềm năng hơn, xịn sò hơn được xuất hiện. Thì cái việc mà giữ một nhà đầu tư lên đến 10 năm sẽ rất là khó. Và thêm một điều nữa rằng cũng không ai có thể đảm bảo được là team dự án sẽ làm việc được hiệu quả liên tục trong suốt thời gian dài như vậy. Và thành phần cuối cùng của một tokenomics đó chính là token use case, hay còn gọi là ứng dụng của token. Thì ở trong lĩnh vực GameFi thì token sẽ được dùng phụ thuộc vào cái nền kinh tế trong game được xây dựng như thế nào. Và thường thì token sẽ được dùng để, đầu tiên là dùng để trả thưởng cho người chơi, giúp cho người chơi có thu nhập. Tiếp theo nó sẽ là đồng token chung dùng để giao dịch ở trên thị trường, ở trên chợ, trên marketplace, hoặc là dùng để thanh toán ở trong game. Cái tiếp theo nữa là dùng để tạo ra nhân vật mới, ví dụ như là summon hay là breeding. Và cái thứ tư là làm phí để tham gia các hoạt động ở trong game. Tiếp theo nữa là dùng để nâng cấp nhân vật hoặc là các item. Tiếp theo là chế tạo ra những item mới, hay còn gọi là crafting. Và cuối cùng là dùng để mine NFT, dùng để đem những cái NFT ở trong game ra ngoài marketplace và buôn bán ở trên thị trường. Ngoài ra, token ở trong GameFi còn được dùng cho các chức năng tài chính phi tập trung, ví dụ như là staking. Phần lớn các dự án hiện nay đều hỗ trợ staking cho các native token của mình để tạo động lực cho các nhà đầu tư hold token lâu hơn, vậy được phân phối thêm token như là một khoản lãi. Ngoài ra, người dùng cũng có thể stake token để được tham gia vào những hoạt động đặc biệt, ví dụ như là những đợt mở bán những item hiếm trong game chẳng hạn, hay là bốc thăm trúng thưởng NFT, hoặc là những quyền lợi đặc biệt khác. Tất cả những hoạt động này đều với một mục đích là giúp cho người chơi có thêm động lực để mà stake token, làm giảm nguồn cung token ra thị trường, giúp cho giá của token dự án được giữ vững. Token ngoài việc giúp cho người sở hữu nó có thể mang đi staking để lấy lãi, hoặc là tham gia một số các hoạt động đặc biệt ở trong game, thì nó còn mang cho người sở hữu nó cái tính quản trị của game nữa. Điều này có nghĩa là người sở hữu token có thể tham gia vào những việc đề xuất hay là biểu quyết cho những sự thay đổi ở trong game họ đang chơi. Những cái thay đổi này thì thường liên quan đến những vấn đề ví dụ như là phí giao dịch, hoặc là thời gian release token, hoặc thậm chí là những vấn đề lớn hơn, ví dụ như là chuyển cả dự án sang một nền tảng blockchain mới. Tuy nhiên, để có thể biểu quyết được những quyết định lớn như vậy thì số lượng token cần được sở hữu thường là rất lớn, mà đa số những người chơi bình thường thì sẽ không có thể tiếp cận được những cái vấn đề này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với lại hai mô hình cơ bản trong GameFi, đó chính là mô hình Single Token và Dual Token. Đầu tiên là mô hình Single Token, với chỉ duy nhất một loại token, một loại tiền tệ tham gia vào tất cả các hoạt động của game, ví dụ như là staking, quản trị, trả thưởng, chi phí để breeding, để summon hay là để đập đồ, vân vân, đều chỉ sử dụng đúng một loại token duy nhất mà thôi. Thì mô hình này nó sẽ có những điểm mạnh như sau. Đầu tiên, nó sẽ giúp cho đơn giản hóa tiền tệ ở trong game. Khi mà tất cả các hoạt động chỉ xài được một loại tiền, điều này sẽ làm thuận tiện rất nhiều những người chơi. Và tiếp theo, điểm mạnh của mô hình này đó chính là nhu cầu và ứng dụng của cái token nó sẽ rất là cao, khi mà tất cả các hoạt động trong game như các bạn có thể thấy, các bạn muốn đập đồ, hay là các bạn muốn đẻ thêm pet mới, hay là các bạn muốn staking để giữ lại để tham gia vào những cái hoạt động vân vân, đều sử dụng một loại token, khiến cho nhu cầu của token này rất là cao, đến từ rất là nhiều nguồn, giúp cho nguồn cầu luôn luôn được ổn định, và điều đó sẽ giúp giữ giá và duy trì giá cho token của dự án. Tuy nhiên, đổi lại thì nó cũng có một vài điểm yếu như sau. Đầu tiên, đó chính là khi mà các bạn sử dụng đúng một loại token
mà nhà phát hành game, nhà phát triển game xây dựng cái economic, cái nền kinh tế của game không được bền vững, ví dụ như là cái reward, cái phần thưởng cho người chơi quá là cao, khiến cho cái pool thưởng được trả thưởng rất nhiều, làm cho cái nguồn cầu không hấp thụ nổi cái lượng cung ra thị trường, thì điều này sẽ khiến cho token của dự án giảm giá. Và khi mà giảm giá như vậy thì nó cũng ảnh hưởng khá là nhiều đến toàn thể dự án. Tiếp theo nữa, một yếu tố thứ hai đó chính là về gameplay hay là chiến lược phát triển của game mà không được rõ ràng, mà không được thu hút, không giữ chân được những người chơi cũ, cũng như không thu hút được những người chơi mới, thì điều này sẽ khiến cho vô hình chung tổng thể nguyên một dự án, giá của nguyên một cái token đều đi xuống theo. Tiếp theo là mô hình Dual Token. Mô hình Dual Token là mô hình sử dụng 2 token trong dự án nhằm tránh các vấn đề về việc tuân thủ quy định pháp lý và chia hệ sinh thái ở trong game ra làm 2 token để tăng khả năng sử dụng của token ở trong game. Và thường thì 2 loại token đó sẽ là Governance Token. Người chơi sở hữu token có thể tham gia quản trị trò chơi, staking và farming để nhận được các phần thưởng thụ động trong game. Token có chức năng quản trị thường có nguồn cung cố định. Cái thứ hai là Reward Token, là được dùng để trả thưởng cho các nhiệm vụ ở trong trò chơi, trả phí hoặc là các loại giao dịch trong game. Reward Token thường có nguồn cung không giới hạn. Điểm mạnh của mô hình này nó sẽ giúp cho chúng ta sẽ được phân tách rõ ràng chức năng của các loại token. Tiếp theo nó sẽ giúp làm giảm áp lực lạm phát của token quản trị trong game. Tuy nhiên, việc này nó cũng mang đến là những điểm yếu cho cái mô hình này, là mặc dù nó làm giảm áp lực lạm phát của token quản trị, tuy nhiên khi mà các nhà phát hành game xây dựng cái economic, xây dựng cái nền kinh tế trong game không được rõ ràng, không phân tách rõ ràng cái use case, cái ứng dụng của 2 loại token này, thì có thể làm cho cả 2 loại token đều bị giảm giá. Và thêm vào đó nữa, như chúng ta biết là thường thì token in game sẽ được phân phối một cách không giới hạn, và chính điều này sẽ khiến cho mặc dù là token quản trị của game thì giữ được giá, tuy nhiên token in game lại bị mất giá rất nhiều. Và không chỉ token in game bị mất giá, mà nếu như cái việc reward không được phân bố một cách hợp lý, khiến cho lượng cung ra thị trường quá nhiều, thì lúc đó sẽ làm giảm giá của NFT, giảm giá của token, giảm giá của các item ở trong game, là chuyện rất dễ xảy ra. Và đó là tất cả những cái phần kiến thức mà Henry muốn chia sẻ với các bạn phần tokenomics. Và phần tokenomics này cũng đã khép lại phần cách để đánh giá một tựa GameFi như thế nào trong chuỗi 4 video. Hy vọng rằng qua 4 video này thì các bạn sẽ học được rất là nhiều kiến thức đến từ phía Anthony. Và các bạn hãy chờ đợi đi, tại vì còn rất là nhiều bí kíp, còn rất là nhiều những cái kinh nghiệm mà Henry sẽ chia sẻ cho các bạn, để các bạn có thể tìm ra được những cái viên ngọc ở trong thị trường GameFi này. Hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo của series Anthony Academy. Xin chào.